Mến chào các bạn, mình là Minh Thới đến từ kênh Yeah Ping Pong. Hân hạnh giới thiệu với các bạn chương trình 5 phút bí thuật bóng bàn. Chương trình này dành cho các bạn đã bắt đầu cầm vợt từ 2 năm trở lên. Chỉ với 5 phút cho mỗi tập phim nhưng mình đảm bảo với các bạn về chất lượng nội dung. Các bạn sẽ tìm thấy được những kỹ năng, kỹ xảo cần thiết để các bạn có thể tiến bộ nhanh, đúng quỹ đạo và dễ dàng giành chiến thắng. Đặc biệt, hoàn toàn miễn phí. Ok, chủ đề ngày hôm nay mình muốn chia sẻ cho các bạn về cái cách chống rơi lớp bóng bổng hiệu quả ngay tức thì. Bình thường thì bóng bổng có phải là một trong những món ăn tinh thần của tất cả chúng ta đúng không các bạn? Nhưng khi chúng ta gặp những đối thủ có những quả rơi lớp bóng bổng sâu, dài, cao và xoáy thì có phải các bạn cảm thấy rất là khó chịu không? Và giống như là chúng ta đang đánh vào một cái bức tường vậy. Đánh qua thì bị trả lại và câu chuyện sẽ không bao giờ đến hồi kết, khiến cho các bạn tiêu hao rất là nhiều thể lực. Chúng ta sẽ cảm thấy là tại sao bóng cao như vậy mà ta lại đánh hư, đánh hụt, rồi từ đó dằn vặt chính bản thân mình và dẫn đến những quả bóng tiếp theo chúng ta sẽ không đạt được những hiệu quả cao nhất nữa. Chính vì thế mà hôm nay chương trình 5 phút bí thuật bóng bàn sẽ giải quyết vấn đề này cho các bạn nha. Đối với nguyên lý của rơi lớp bóng bổng, chúng ta sẽ sơ lược qua vấn đề này. Khi đối phương thức thế hoặc là di chuyển ra xa bàn từ 3 đến 4 mét thì thường là đối phương sẽ sử dụng là quả lớp bóng bổng. Đối phương thực hiện quả lớp căng xoáy, tạo xoáy, nảy lên cao vượt qua khỏi tầm tay của chúng ta. Có một số trường hợp là đối thủ sẽ thực hiện kỹ thuật mổ cổ tay, tạo xoáy ngang, làm cho trái bóng đi vòng cung sang ngang. Ngoài ra, đối thủ còn sử dụng kỹ thuật lắc cổ tay. Các bạn có thể xem video của Adam Pro thực hiện những quả này, làm cho trái bóng lúc lắc khiến các bạn không thể phán đoán được tay của anh ta khi mà tay của anh ta thực hiện ở phía dưới bàn là lắc qua bên trái hoặc là lắc qua bên phải. Đối với những quả bóng này, những lỗi mà các bạn thường gặp đó là đánh hụt bóng, phán đoán sai hướng bóng, bóng bay quá cao khỏi tầm tay và chúng ta không biết cái cách xử lý. Rồi chúng ta sẽ đến phần tiếp theo. Phần tiếp theo sẽ giúp cho các bạn giải quyết những cái lỗi của mình nha. Chúng ta sẽ giải quyết những lỗi này dựa trên nguyên tắc vận động mắt thấy, chân di và tay lăn. Nếu các bạn vẫn chưa hiểu phần phối hợp vận động mắt thấy, chân di, tay lăn thì các bạn có thể xem lại tập 1. Mình sẽ để link ở phần comment phía dưới nha. Bây giờ chúng ta sẽ quan sát đối thủ chạm bóng để phán đoán lực xoáy và hướng bóng. Và mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cái cách để mà phán đoán cái tình huống này như thế nào. Đầu tiên là xem cái cách chạm bóng của đối thủ có tăng xoáy hay không, họ có ma sát bóng hay không, hay chỉ đẩy lên thôi. Điều này sẽ cho chúng ta biết là bóng chạm bàn có nảy lồng lên hay không, hay chỉ là một quả bóng không xoáy và chỉ nảy lên theo phương thẳng đứng. Tiếp theo là cái lực tay của đối phương. Khi chúng ta quan sát sẽ thấy được chiều của bóng đi, giúp chúng ta biết được bóng sẽ rớt vào bên trái hay là bên phải và nó nằm ở vị trí nào ở trên bàn. Chúng ta sẽ kết hợp lại về độ xoáy của động tác tiếp xúc và điểm rơi của bóng. Từ đó chúng ta sẽ biết được bóng chạm bàn và nảy lên ở độ cao như thế nào và nằm ở khu vực nào. Đây là điều cực kỳ quan trọng bởi vì khi chúng ta phán đoán chính xác thì cơ hội xử lý bóng sẽ cực kỳ cao. Sau khi chúng ta phán đoán được quả bóng rồi thì tiếp theo sẽ đến phần chân di. Các bạn phán đoán vùng đánh của chúng ta rồi thì chân chúng ta sẽ di chuyển đến điểm rơi của quả bóng. Chúng ta có thể sử dụng những bước chân ngắn hay dài tùy vào vị trí của chúng ta như thế nào. Các bước di chuyển này sẽ quyết định khoảng 70% việc chúng ta có đánh vào bàn hay không. Nếu các bạn di chuyển sớm được tới vị trí đánh thì mình đảm bảo với các bạn luôn là các bạn sẽ rất là thoải mái khi thực hiện động tác của mình. Các bạn sẽ có nhiều thời gian hơn để ổn định cái động tác. Rồi đến bước tiếp theo đó là tay lăn. Gấp tay, gập vợt lại sau khi phán đoán xong, nó sẽ liên kết với phần phán đoán nha các bạn. Nếu mà nó nhiều xoáy quá thì chúng ta phải chạm vào điểm phía trên của quả bóng nha các bạn. Khi mà quả bóng nó chạm bàn, nó nảy lên và nó rớt xuống, nó sẽ hết cái vòng xoáy của nó. Nó rớt xuống ngang vai của chúng ta thì chúng ta sẽ thực hiện quả bạt tới phía trước với góc độ là 60 độ so với mặt bàn. Đây là một số cách để giải quyết các tình huống lỗi nha các bạn. Để mà hoàn thiện cho cái kỹ thuật chống bóng lớp này thì mình sẽ giới thiệu với các bạn phương pháp tập luyện. Các bạn có thể nhờ bạn tập của mình lớp những quả bóng bổng và chúng ta sẽ tập thực hiện những động tác như là xoay lườn nè, di chuyển chân nè, phán đoán nè, mắt thấy, chân di, tay lăn nè để có thể phán đoán nội dung như thế nào. Khi các bạn có cảm giác rồi thì nâng cấp lên bằng cách là tăng thêm lực và chỉnh điểm rơi. Phương pháp bóng đơn. Khi tập với bạn tập, bạn không cần dùng quá nhiều sức đâu để cho bạn mình có thể đỡ lại được. Khi chúng ta đỡ bóng, phải tập vừa phán đoán động tác của đối phương, vừa áp dụng phương pháp mắt thấy, chân di, tay lăn để chúng ta có thể di chuyển đến những điểm phù hợp.
Và đây là cái mẹo để các bạn có thể áp dụng thi đấu. Đầu tiên các bạn nhớ giùm mình là đã có rất là nhiều cái trận thua rất là oan nghiệt khi mà chúng ta bạt những quả bóng rất là ngon nhưng không thành công, vì lý do là quá chủ quan. Chúng ta là nghĩ là mình sắp thắng rồi và thả lỏng cơ thể, tinh thần của mình, làm cho quả đánh không còn chính xác nữa. Đây là lý do khiến rất là nhiều người, ngay cả bản thân mình thất bại. Nên mình mong muốn các bạn rút cái kinh nghiệm này. Đây là một cái mẹo để giúp cho các bạn có thể áp dụng cái chiến thuật này. Ví dụ như là đứng trước các bạn đó là một cái vận động viên chỉ có lớp bóng bổng thôi, và bạn biết chắc chắn là người đó sẽ không có tấn công lại, thì bạn có thể thực hiện các quả đánh nhẹ, không cần thiết phải đánh mạnh đâu. Cứ việc đánh nhẹ và kiên trì cho đến khi nào đối phương sơ hở thì lúc đó chúng ta mới thực hiện một quả đánh mạnh để kết thúc, nhằm đảm bảo được sức của mình. Chúng ta sẽ không phung phí sức đối với những quả bóng như vậy, bởi vì nó sẽ gây cho chúng ta rất là nhiều khó khăn trong cái kết quả chung cuộc của trận đấu. Ok, đó là toàn bộ những cái nội dung mà tập phim này muốn truyền tải đến các bạn. Hy vọng nội dung vừa rồi sẽ giúp ích cho các bạn trong quá trình tập luyện và thi đấu. Tập tiếp theo chúng ta sẽ bước vào phần nâng cao hơn của cách chống bóng bổng hiệu quả ngay tức thì các bạn nhé. Đừng quên bấm subscribe kênh Yeah Ping Pong or Power Table Tennis để đón theo dõi các số tiếp theo nhé các bạn. Hẹn các bạn vào 7 giờ tối thứ Bảy tuần sau nhé. Chào tạm biệt.